Xin chào các bạn. Hôm nay tiếp tục thì mình lại lên giàn cho cái vườn táo này các bạn nhé. Đấy. Thì các bạn nhìn xem, hiện tại thì cũng đã chuẩn bị lưới rồi, chuẩn bị sắp dây thép rồi các bạn nhé. Bây giờ chỉ việc đấu dây thép và kéo giàn thôi các bạn nhé. Ừ. Lấy bác cái kìm cái. Đấy. Thì đây, những cái này là dây thép đấy các bạn. Tôi nào con lấy cái dây thép nhỡ nhá, xem một con đặt dây thép nhỡ ở đây để bắt đấu. Này, dây thép một làm giàn táo. Mình sẽ kéo theo cái chiều dọc trước. Ừ. Kéo theo chiều dọc trước bác nhé các bạn nhé. Đấy. Mình sẽ kéo theo chiều dọc trước. Đây, trên này thì mình đã làm cỏ xong rồi, còn đoạn dưới này thôi mình sẽ dần dần làm dần nhé các bạn nhé. Đây không biết có phải không nhỉ? Coi bé Đó. Đây là dây thép để mình kéo dàn các bạn nhé. Dây thép thì có một cái loại to này, loại bé, một loại vừa vừa đấy. Đây, đây lại vừa vừa. Con cầm cho bác cái kéo này. Đây, đây nha. Đấu dây thép. Nói chung là đấu dây thép này cũng rất là cứng ấy. Nó cứng nên là khá là khó. Rất là cứng.
ra lấy. Chắc hôm qua đã quên rồi. Cứng lắm các bạn. Nó cầm này. Anh à? Hả? Nói đi. Kệ đó không. Không cần. Không cần. Mua tăng rồi phải mua đầu tư mua cái tăng thì Vâng. Cầm cầm cái ừ. Cầm cái kìm với cái cam cái ấy quay về đấy.
Vâng. Mày đi về đây.
Về cầm con dao đây nữa. Cây đấy đang bị dẹp đây này. Cây dẹp bị xoăn đầu. Mày đã bấm quay chưa mà từ nãy giờ mày cứ đi đi, bấm quay chưa? Hả?
Ừ. Vừa bác đút nó rơi đâu mà nhỉ? Ừ. Ừ. Đi đâu? Come on.
có hạt mít đẹp này. Tắt đi mệt này. Đây là cái sen nghìn cánh các bạn nhé, Z1000 đấy các bạn, đang ra hoa các bạn. Đấy. 2 hoa, nó là Z1000 các bạn. Đây các bạn, hôm trước thì quay cho các bạn xem thì nó là có bạn bảo nó là con chim bìm bịp các bạn. Đấy. Thế mà mình nuôi đến bây giờ nó cũng to rồi, nó cũng có mọc cánh nhỉ. Nhìn chắc nó cũng là con chim bìm bịp thôi các bạn, đúng không? Chắc chim bìm bịp. Đấy, mình cứ nuôi cho to đi, xong là nếu mà nó muốn về tự nhiên thì mình sẽ thả về tự nhiên các bạn nhé. Ừ. Còn nếu như mà trong cái trường hợp mà nó thích ở lại thì mình vẫn nuôi bình thường các bạn. Đấy. Hy vọng là nó sống. Cái này nó đã to rồi các bạn. Đấy. Cho nó ăn nhưng nó không ăn. Đấy. Các bạn nhìn. Đấy. Chắc là bìm bịp, đúng bìm bịp rồi các bạn. Loại này thì mình tưởng là khó nuôi nhưng mà hiện tại không khó nuôi lắm. Cứ cho ăn cám, mình cho ăn cám không, không biết là nó ăn được cái gì nữa thì mình không biết. Cám cò các bạn.
Ok các bạn theo dõi em để đuôi xem cái con này nó to như nào nhé các bạn nhé. Ok các bạn. Đấy, căng xong rồi nó lên sẽ lên như này các bạn. Đấy, căng xong nó lên như này, rất là đẹp nha các bạn nhé. Đúng là tìm hiểu làm có khác các bạn. Đấy. Lên cực đẹp luôn, quá tuyệt vời. Trời ơi, tuyệt vời nhé các bạn nhé. Đấy. Các bạn chờ kết quả nhé, hãy ủng hộ mình nhé, để cho mình có động lực để mình làm. Đây đã mới làm được một đoạn thưa các bạn. Nói chung là khá là ok. Sau này sẽ chống các bạn. Đấy. Hoàn tốt có thể sửa cho mình dùng được luôn. Qua đây nó không có đồ. Nói chung là ok các bạn, rất là hài lòng. Đây cái tháo đây các bạn. Đấy, quá đẹp này. Sau này nó sẽ thế này các bạn. Đó, muốn cho đi tứ phía, các phía là đẹp. Đó, cây này đẹp. Được không các bạn? Nói chung là